Sách Kinh nghiệm Chúa từng ngày. Suy nghiệm ngày 4 tháng 11. Đừng để một ai coi thường con. Đừng để ai khinh con vì trẻ tuổi, nhưng hãy lấy lời nói, cách cư xử, tình thương, đức tin và sự trong sạch làm gương cho các tín hữu. 1 Timôthê đoạn 4 câu 12. Timôthê là một chàng trai trẻ tuổi chân thành. Ông thiết tha khao khát được phục vụ Chúa. Tuy nhiên, một số sự yếu đuối trong đời sống của Timôthê ngăn cản ông, khiến ông không thể phục sự Chúa một cách xác tín. Timôthê là một người rất trẻ để có thể là một lãnh đạo tôn giáo, và rõ ràng có một số người nghi ngờ khả năng của ông. Timôthê có bản tính dịu dàng với tình trạng sức khỏe kém. 1 Timôthê đoạn 5 câu 23. Tình trạng như thế là một khởi đầu không thuận lợi cho một mục sư trẻ rao giảng phúc âm trong thời kỳ bách hại. Phaolô thúc giục Timôthê đừng để cảm giác bất an vì trẻ tuổi của mình làm nhụt đi sự nhiệt huyết và lòng trung tín trong việc thực thi những gì Chúa đã phán dạy ông. Thay vì tranh cãi với những người chỉ trích Timôthê, Phaolô thúc giục ông hãy sống như một tấm gương về sự yêu kính Chúa. Phaolô khuyên nhủ Timôthê hãy sống một đời sống không chê trách được trong lời nói, lối cư xử, tình yêu thương, tinh thần, đức tin và sự trong sạch, để cuộc đời ông sẽ là một tấm gương cho những người khác trong hội thánh noi theo. Đời sống của Timôthê phải là một bằng chứng cho thấy Chúa đã kêu gọi ông. Tầm nhìn của Chúa vượt trên tuổi trẻ, tính nhút nhát và sức khỏe yếu kém của Timôthê, và Ngài thấy được tấm lòng chân thành của ông. Khi bạn hết lòng bước theo ý muốn của Chúa, bạn có thể thấy mình giống như Timôthê. Có lẽ có một vài điều về bản thân bạn dường như khiến bạn không đủ điều kiện để phụng sự Chúa một cách có hiệu quả. Có thể bạn quá nhạy cảm vì là một người mới tin Chúa, hoặc là một người có quá khứ tội lỗi. Có lẽ bạn đã không được học hành đến nơi đến chốn, hay không có tiền bạc hoặc địa vị trong xã hội. Bạn có thể đã trải qua sự thất bại trong việc phục sự Chúa trước đây. Đừng để điều đó khiến bạn e sợ trong việc bước theo ý muốn của Chúa. Lĩnh vực mà bạn yếu đuối có thể là một phương tiện để Chúa chứng tỏ sức mạnh của Ngài. 2 Timôthê đoạn 12 câu 9. Hãy để Chúa bày tỏ lời Ngài kêu gọi bạn bằng cách biến đổi đời sống bạn thành một mẫu gương của sự yêu kính Chúa.